Tôi tên là Dương Tôn Quốc Thụy. Tôi sinh năm 1977, năm nay khoảng 49 tuổi. Tôi xuất thân là một công việc chính tôi trước kia là kiến trúc sư. Trong một cái khúc quanh của cái đời sống rồi tôi đến với hội họa. Bắt đầu với cái chất liệu đơn giản nhất là màu nước. Tôi khá là nhiều năm tôi đến những các cái trường học hội họa khác nhau. Ở trong này là nghệ thuật. Bắt đầu vẽ thì tôi vẽ như trẻ con kìa, khá là xấu, nhưng mà tôi có một cái tính hiếu kỳ rằng sao người ta vẽ đẹp như vậy, sao là ổn như vậy mà tôi vẽ xấu như vậy, nghĩa là wow, tại sao tôi không thể làm được việc đó. Thế là tôi tự học. Tôi bắt đầu những bức tranh đó và sau những bức tranh đó thì nó có những cái sự chuyển tiếp về mặt tâm lý. Tôi tiếp tục sáng tác và điều đó đã thay đổi. Cho đến tất cả những cái bức tranh tôi vẽ thì nó tạo ra được một kiểu trạng thái và tâm lý mà tôi thích cái trạng thái tâm lý đó khi mà tôi vẽ. Để vẽ những bức tranh phong cảnh thì tôi phải đi khá là nhiều nơi ở các cái vùng, những cái vùng cao ở phía bắc của Việt Nam, hay là tôi đến những cái cảnh biển, những cái vùng tôi đi qua, những cái thoáng đi qua những cái dãy miền Trung, và rất là nhiều lần tôi đi vào những cái khu rừng tối để tôi có vẻ tôi thích gì, tôi có một trạng thái tâm lý như vậy và tôi thích vẽ một cái sự tĩnh mịch đó. Cái việc đó nó làm cho tôi cảm thấy là về mặt tâm lý tôi cảm thấy tốt. Tôi đi xăm một số bảo tàng rồi tôi tìm hiểu thêm về nghệ thuật, tôi thấy rằng nghệ thuật nó có một cái biên giới khá là rộng. Khi tôi nhìn thấy điều đó tôi tò mò. Tôi cảm giống như là cái việc khám phá này đó nó làm nảy sinh ra một cái tình trạng nó vừa tuyệt vời mà vừa đã ẩn chứa một cái kiểu bi kịch vậy. Bởi vì nó làm khó cho tôi, bởi vì khi tôi biết nhiều quá thì tôi nghĩ tôi không biết gì cả. Một kiểu thế giới khác. Thế giới khác. Nó tĩnh lặng, nó có một cái nhìn khác đi về thế giới. Tôi muốn có sự tĩnh tại. Chúng ta chứa các cái kiểu hiện thực trong sự phân mảnh các cái kiểu hiện thực, và mỗi lần như vậy tôi bắt gặp nó như một kiểu rằng bạn phải trong một cái ước vọng nào đó để thoát khỏi. Chúng ta cần một cái hiện thực khác để thay thế cho cái hiện thực nào đó để làm xoa dịu cái tâm lý. Nhưng mà thực tế là sau khi nhìn rõ hiện thực thì thế giới nó tan vỡ. Tôi cảm thấy là tôi không biết gì về tôi sau khi tôi vẽ những cái đó, và tôi đòi hỏi mình phải nhìn rõ về mình hơn. Và tôi bắt đầu tò mò, rồi tôi hiểu về các cái trường phái nghệ thuật như là ấn tượng, rồi biểu hiện. Những bức tranh đó và cái đời sống hiện tại, những cái khó khăn bị xài, tôi quay về tôi vẽ cái thứ bên trong. Trong một khoảng thời gian dài, tôi cắt đứt khá nhiều bạn bè để tôi nghĩ lại tôi đang làm cái gì, tôi là ai. Tôi nghĩ chắc là trong cái bức tranh này nhân vật chính là vẫn là xung quanh là tôi ở một cái trạng thái muốn như vậy. Có vấn đề.
con quỷ của tôi nó ở đó. Và cũng tôi ở đó mà bị dài ra và tôi không có than thở, nhưng mắt tôi vẫn liếc nhìn về một cái thứ gì nó ổn định hơn. Và nó gần như là một kiểu tâm lý thoát khỏi cái hiện thực mà tôi thấy, nên nó bắt đầu như vậy. Superman, dạ. Superman là cái tên đã đặt cái bức tranh này. Có lẽ tôi thấy rằng như là trong một sự cố gắng nào mỗi cá nhân hay chính bản thân tôi, chúng ta có một cái kiểu thời khắc là Superman, chúng ta mang vác. Nietzsche có nói một câu là đời con người nó có 3 giai đoạn. Cái giai đoạn là lạc đà, giai đoạn thứ hai là sư tử và giai đoạn thứ ba là trẻ thơ. Nhưng tôi biết chắc rằng cái giai đoạn sư tử nó sẽ không xuất hiện, và trẻ thơ thì never. Yeah, nhưng mà lạc đà thì chắc chắn rồi, ai cũng sẽ là một con lạc đà, mang vác khá là nhiều cái cá nhân của mình, những cái bước đi, những cái thân phận, những cái túi chứa đó, những cái khát vọng đó, tất cả những cái trạng thái đó nó nảy sinh ra một bức tranh biểu hiện như vậy. Tôi không hiểu điều gì đã thúc đẩy tôi cầm những cái vết cọ đầu tiên, cái cọ đầu tiên. Tôi nghĩ là đôi khi một cái thất bại này nó mở ra một cái nhìn khác. Có lẽ tôi bắt đầu bằng một sự thất bại trong đời sống. Chính cái thất bại đó nó mở ra cho tôi một cái nhìn khác về đời sống thật của mình. Đây là bức tranh nó thể hiện một kiểu tiếng thét. Các bạn biết cái trường phái hội họa biểu hiện thì đây là một trạng thái biểu hiện cho một cái hiện thực. Ở đây có cái chữ tiếng Việt gọi là ăn. Tôi đã cài vào cái sự phân mảnh của tâm lý mình ngay lúc đó. Có lẽ là nỗi buồn, nhưng mà thực tế tôi thấy rằng nỗi buồn là một tình trạng hạnh phúc đó chứ. Nếu không có nỗi buồn chúng ta không biết mình là ai. Chỉ là niềm vui thì chắc có lẽ là tôi cảm thấy nó buồn cười. Và tôi đi theo một tiến trình khá là tự nhiên bởi sự tò mò. Tôi tò mò với hội họa, nó giống như tò mò với chính tôi và thế giới xung quanh tôi. Tôi cố gắng tìm hiểu rằng thực sự hiện thực của mình là gì. Chính cái quãng thời gian vẽ nó trả lời cho tôi những câu hỏi đó. Về tính dục, về những cái thứ dằn vặt trong cái đời sống giữa con ác quỷ của chính tôi, những cái trạng thái không gian, những cái nhu cầu về đòi hỏi, những yêu thương. Animal, kiểu thỉnh thoảng chúng ta đi giống như là một cái trạng thái thần thoại nào đó là từ sâu xa do chính cái nguồn cội của mình. Chúng ta nghe đồn là người ta bảo là theo thuyết tiến hóa là chúng ta là từ con khỉ mà ra, đúng không? Nhưng mà nhiều lần chúng ta cũng nghi ngờ, và có một số người tin nhưng có một số người là không tin vào việc đó, đúng không? Ok. Tôi mong được làm việc và suy nghĩ, tìm hiểu các cái khía cạnh khác, rồi ráp nối cái hiện thực của tôi, tạo ra một khả năng khác. Một khả năng khác là điều tuyệt vời. Tạo một khả năng khác, một cái nhìn khác, đó là điều tôi ao ước. Giống như nhìn thấy một thế giới khác vậy. Đa số mọi người, chúng ta chỉ nhìn theo cái khả năng của người đi trước. Đây hoàn toàn những bức tranh tôi vẽ về cá nhân, về những cái thân phận của con người, những
trạng thái tâm lý khác nhau. Nhưng đến đây thì là tập thể, đây là cái nhìn tập thể. Có thích thì không thích thì xưa thì có một nhà ông triết học, ông có bảo là chúng ta là tổng hòa các mối quan hệ của xã hội. Nên rõ ràng là xã hội và tính cách hay môi trường tất cả nó tạo ra hình thái giống, tôi cảm giác là mình giống như một cái túi chứa đầy ký ức, và trong đó đa số là ký ức vỡ vụn, và mỗi ngày mà đều nhìn thấy thì nó đây, nó trở nên đớn đau hay là tăm tối, nó ở đâu. Việc còn lại là mình phản ánh nó lại một cách thẳng thắn nhất có thể, thật thà nhất có thể. Sau khi tôi phá bỏ vài bức tranh khác, tôi cố tìm hiểu rằng lúc đó trạng thái tâm lý mình như thế nào, thì tôi chợt nhận ra là những cái thứ này nó sáng lên, và tôi vội ráp nối nó lại. Từ chiếc áo trẻ thơ, trên cái kéo dao mổ mà vô tình một ông bạn trong cái túi hành lý không để lại. Đây là viên đạn nhựa từ một khẩu súng nhựa của con trai tôi chơi. Vô tình cái chính chúng ta đã truyền cái bạo lực đó cho con trẻ và khuyến khích cái bạo lực đó. Tôi nghĩ là bạo lực là do chính nó tiếp nối từ các cái thế hệ, có thể là tôi thấy xung quanh quá nhiều bạo lực. Các cái biên giới now đã chia cắt. Những cái câu hỏi như là tại sao chúng ta ghét nhau, tại sao chúng ta yêu nhau. Đôi khi chúng ta ghét nhau chẳng vì điều gì cả. Tôi thấy hội họa đã giải tỏa khá là nhiều vấn đề đó, để giải quyết khá nhiều vấn đề về tâm lý. Nó là nó giống như là một người bạn tôi có thể trò chuyện được. Như vậy việc vẽ nó giống như một nguyên cớ để tôi được trò chuyện, để giải quyết những cái vấn đề trong tâm trí của mình. Nó có thể chữa cho tôi bớt cái căn bệnh lo âu nhá. Khi tôi vẽ tôi cảm thấy tuyệt vời, tôi thấy tốt hơn, tôi cảm thấy tôi kết nối với mình tốt hơn. Tôi được cái khoảng thời gian rằng lặn sâu vào trong mình nhiều hơn. Những cái bức tranh chung và những cái sự vỡ nát của lúc đó là trong cái cuộc chiến Ukraine, thì tôi thấy những cái hình ảnh sự đổ vỡ của đô thị, những cái trận bom, tất cả những cái thứ đó, những đứa trẻ bán báo những cái thân phận của con người nó trôi qua như vậy. Nhiều người bảo với tôi rằng ôi anh thấy cái này là một cái thứ không chắc chắn. Tôi cảm thấy rằng họ đã nói đủ chính xác, đó là điều tôi muốn, một sự không chắc chắn. Có cái gì mà chắc chắn chứ. Tôi buồn cười về việc đó, cho nên khi nói về cái chuyện chắc chắn tôi lại buồn cười. Phong cách giống như thời trang fashion gì đó, xuân hạ thu đông. Nếu mùa đông thì phải mặc áo ấm, đúng không? Mùa hạ thì phải mặc gì mát mẻ đi, đúng không? Việc vẽ chắc chắn sẽ thay đổi theo năm tháng. Chúng ta không thể tắm mãi trên một dòng sông được. Tôi nghĩ như vậy, cho nên tôi ghét những cái thứ gì mà cứ lặp đi lặp lại again. Cái sự lặp đi lặp lại nó chứa đựng cái sự nhàm chán. Nó mang cái dấu ấn, cái người ta cứ gọi là thị trường. Anh phải tạo ra một kiểu phong cách, anh phải vẽ giống như vậy chứ không người ta không nhận biết, anh phải chuồn lòng.
sự thay đổi là quan trọng. Tôi cự tuyệt rằng chúng ta cứ mãi là như vậy. Bởi vì đúng theo lẽ tự nhiên, chúng ta từ bé cho đến khi tới đến tuổi thanh niên, đến trung niên và đến tuổi già, chúng ta phải chết đi. Đó là quy luật tự nhiên. Vậy việc chúng ta thay đổi là điều tất nhiên. Đó là bức tranh khác tôi vẽ được, hình như nó được 1 năm rồi. Đó là cái di chứng trong suy nghĩ về sự di dân, một phần là văn hóa. Đây là những hình cũ của lịch sử đất nước tôi, Việt, những vụ cháy, rồi những cuộc dinh mới của các cái dân tộc khác họ đi đến, họ tìm một nguồn sống khác, những cái vấn đề về chính trị, những cái vấn đề về kinh tế, họ đi tìm một cái nơi khác, họ đảm bảo cho gia đình con cái bất chấp. Và sẽ có những người sẽ được, và rất nhiều người họ chẳng được gì cả hết, họ tha hương. Dạ, nếu không khéo đứa bé nó sẽ rơi xuống. Đó về lịch sử. Nhiệm vụ của một người làm việc này thì gần như là anh ta chỉ phản ánh lại cái nhìn đó, anh ta đặt lại những cái câu hỏi về tu từ đó, anh ta phản tư lại những cái việc đó. Thông tin bây giờ giống như các cái vụ, các cái chủ nghĩa dân tộc ở khắp nơi thế giới, cuộc chiến ở Ukraine, cuộc chiến Gaza, tôi không hiểu được, nhưng mà tôi thấy rằng những đứa trẻ nó chết mà không bị lý do cả. Các cái thiên thần đó họ chết và bạo lực nó không ngừng. Nào nó làm tôi cảm thấy thật là khó khăn, cực kỳ khó khăn. Tôi cảm thấy nó vẫn chảy xuống không ngừng. Những cái biên giới nó vẫn chia cắt. Con người, chúng ta đẻ ra ngôn ngữ để nói chuyện với nhau, để hiểu nhau, nhưng mà thật sự ra chúng ta bảo rồi dùng mạng xã hội để kết nối, nhưng mà tôi thấy người ta không kết nối gì cả hết. Người ta chẳng hiểu nhau, người ta vẫn tiếp tục, những cuộc chiến đó vẫn tiếp tục. Tôi nên tin rằng nghệ thuật nó không hề có một biên giới nào cả. Tất cả, tôi nghĩ là từ ngữ về sự nghệ thuật tôi không định nghĩa được. Tôi không hiểu được việc đó. Nhưng tôi nghĩ rằng ok, bạn trong cơn tuyệt vọng thì bạn làm một cái điều gì đó, đang khó khăn thì bạn làm một cái điều gì đó bạn cảm thấy bạn dễ chịu nhất. Cái đó là một kiểu nghệ thuật. Xét cho cùng thì tất cả đều là nghệ thuật.